Bộ còi sên một dắt chống nước cho Toyota. Đây là âm thanh còi theo xe. Rất nhỏ và đặc biệt ngắn. Tiến hành thay bộ còi sên mới. Tiến hành tháo còi cũ ra đơn giản tại nhà. Còi cũ là dòng còi dĩa một dắt. Tiến hành thay bộ còi sên mới dắt zin. Anh em cảm nhận âm thanh mới nhé. Âm thanh còi ốc sên.